Tiêu diệt An Giật Thành. Tiêu diệt An Giật Thành đi. Chư vị, chư vị đại ca, đại tỷ, ta thật sự không có ý đó mà. Ta đúng là có trăm miệng cũng khó mà biện minh. Tức quá đi mất. Tóm lại, đều là hiểu lầm thôi. Có gì mà hiểu lầm chứ? Ngươi là người của An gia, vốn dĩ là đến để báo thù. Ta đã ẩn nấp ở Cửu Trọng môn nhiều năm như vậy, hôm nay còn đánh trọng thương đệ tử của ta, còn đánh trọng thương sư tỷ của ta. Yêu nghiệt, đừng có ở đây nói bừa. Hôm nay bất kể thế nào, ngươi đều phải mất mạng tại Cửu Trọng môn của ta. Chúng ta không thể giữ ngươi lại. Chư vị đệ tử Cửu Trọng môn, môn đồ An Giật Thành tâm địa độc ác, đối với Cửu Trọng môn ta lấy oán báo ân, tàn hại đồng môn, làm nhục sư môn, không thể tha thứ. Chư vị đệ tử, hãy theo ta tiêu diệt yêu nghiệt An Giật Thành. Cấm đấu khí tức, thiên cương bài liệt, lôi động cửu thiên, pháp định tứ phương, lưu vân độn quang, nhật giữ đồng huy, Cửu Trọng sát trận. Diệt. Hàn khí tỏa mạch, băng phong thiên lý, long du bách hoa, ánh vu phong vân. Xong rồi, lần này thật sự xong rồi. Chẳng lẽ ta vừa mới xuyên không đến đã phải mất mạng rồi sao? Sao cái này lại không giống với người khác xuyên không chứ? Đừng, ta thật sự là một tân thủ gà mờ. Làm sao ta có thể đánh thắng các ngươi chứ? Thất tinh liên châu, tuyệt mạnh nhất kích. Tuyệt mạnh nhất kích. An Giật Thành. An Giật Thành đâu rồi? Hắn sao lại biến mất rồi? Cái gì? Đáng ghét. Hắn làm sao lại đột nhiên trốn thoát được? Rốt cuộc đã xảy ra chuyện gì? Đáng ghét. Lại để tên yêu nghiệt này trốn thoát rồi. Tên tiểu tử này, hắn rõ ràng là phế vật bẩm sinh mà. Thật không biết hắn đã học được bao nhiêu yêu thuật từ đâu nữa. Sau khi hắn trốn thoát lần này, sau này trưởng thành nhất định sẽ là một mối họa lớn của Cửu Trọng môn ta. Đúng vậy, trưởng môn, tên tiểu tử này tuyệt đối không thể giữ lại. Xin ngài mau chóng phái người truy sát tên tiểu tử này, nếu không hậu họa vô cùng đó. Tiểu Hàn, con vừa đột phá, khí huyết chưa ổn định, lại còn bị thương, con vẫn nên ở lại Cửu Trọng môn tu thân dưỡng khí đi. Đại thù chưa báo, làm sao có thể an tâm tu dưỡng? Ta không mất mạng. Đây là nơi nào? Trời ơi, ta đã chạy thoát khỏi Cửu Trọng môn rồi. Ta sống sót rồi. Cuối cùng ta cũng sống sót rồi. Sao ở đây lại có một cô nương? Cứu ta. Cứu ta với. Cứu ta. An Giật Thành ơi, An Giật Thành, ngươi là một phế vật không có linh căn. Ở nơi hoang sơn dã lĩnh này mà còn muốn làm người tốt bụng sao? Công tử, đừng đi, cứu ta. Cứu ta. An Giật Thành, ngươi còn là người không vậy? Trời sắp tối rồi, thấy mất không cứu thế này thì có khác gì tự tay lấy mạng nàng đâu. Cô nương, cô nương ơi. Công tử, công tử là đến cứu ta hay là đến lấy mạng ta? Ta đương nhiên là đến cứu cô nương rồi. Nhưng nếu cô nương là một kẻ vong ân bội nghĩa thì cứ xem như ta xui xẻo vậy. Cô nương, sao cô lại ở đây? Sao lại bị thương nặng đến vậy? Công tử, công tử đến từ đâu vậy?
Công tử có thể tìm cho ta bộ đồ khác được không? Đương nhiên là được. Lạnh. Cô nương, bây giờ đã ấm hơn chút nào chưa? Vẫn rất lạnh. Ta bị tiện nhân hãm hại. Chúng phải kịch độc. E rằng là không thể qua khỏi. Cô nương, cố gắng lên. Ta đưa cô nương xuống núi tìm đại phu. Cô nương xinh đẹp như vậy, mất mạng thì thật đáng tiếc. Ý của ta là không thể dễ dàng từ bỏ được. Không thể dễ dàng từ bỏ. Đúng vậy. Thật ra, ta cũng là kẻ mà ai ai cũng muốn diệt trừ. Nhưng cô nương xem, ta đây chẳng phải vẫn sống tốt sao? Đúng không? Ta bị trúng độc. Không thuốc nào chữa được. Nhưng hôm nay, ta vẫn phải đa tạ công tử đã cứu ta một mạng. Tên của ta là Trương Khả Tâm. Nếu có kiếp sau, nhất định sẽ làm nô, làm tỳ, báo đáp ân tình của công tử. Không phải, chúng ta đừng có động một tí là nói đến mất mạng được không? Cô cứ yên tâm, chỉ cần có ta ở đây, ta tuyệt đối sẽ không để cô mất mạng. Trong phim truyền hình, người ta cứu người thế nào nhỉ? Công tử, ta không ổn rồi. Ta làm thế này là để cứu cô đó. Ta không phải là kẻ lưu manh đâu. Ta là chính nhân quân tử. Ta tạm thời cứ thế này đã. Công tử. Công tử đang làm gì vậy? Huynh, cô nghe ta giải thích. Nghe ta giải thích đi. Đồ lưu manh, cái đồ lưu manh. Không phải đâu, cô nương. Ta làm tất cả là để cứu cô. Cô xem thử cơ thể mình thế nào đã. Công tử nhất định phải trêu chọc ta như vậy sao? Nếu thật sự muốn cứu ta, thì hà tất phải thừa lúc ta gặp nguy làm ra chuyện dơ bẩn như vậy? Không phải, cô nương, cho dù ta là một tên lưu manh háo sắc, thì lúc đó cô đã hôn mê rồi. Làm sao ta có thể nảy sinh ý đồ với cô chứ? Cô phải tin ta. Công tử đừng đùa giỡn với ta nữa. Mặc dù công tử là một kẻ háo sắc đê tiện, vô sỉ, nhưng hôm nay ta vẫn phải cảm ơn công tử đã cho ta mượn áo khoác ngoài. Từ hôm nay trở đi, hai chúng ta không ai nợ ai nữa. Cứ thế chia tay. Cô nương, cô không sao chứ? Trên người cô có vết thương, hay là ta ra ngoài trước? Cô cứ nghỉ ngơi trước đi. Ta đi đây nhé. Luyện khí cấp 7, luyện khí cấp 8, luyện khí cấp 9, trúc cơ đại viên mãn. Kim đan xuất kích. Kim đan đại viên mãn. Ta vậy mà đột phá rồi. Đây rốt cuộc là thủ đoạn thông thiên bậc nào? Công tử, chàng rốt cuộc là thần thánh phương nào? Liên quan gì đến ta chứ? Cái đó không quan trọng. Quan trọng là cô nương, bây giờ nàng tin ta rồi chứ? Ta thật sự chỉ là muốn cứu nàng, tuyệt đối không có nửa điểm ý tứ mạo phạm cô nương. Công tử, chỉ là để cứu ta, không có ý đồ nào khác sao? Đúng vậy. Ta có thể thề với trời. Công tử, ta xin lỗi, là Khả Tâm đa tình rồi.
Không, không phải. Nàng có ý gì vậy? Sao ta không phải là kẻ háo sắc, nàng ngược lại không vui vậy? Làm gì có chuyện đó chứ? Công tử, chàng đến từ đâu? Tại sao lại đột nhiên xuất hiện ở đây? Nếu ta nói với nàng rằng ta bị Cửu Trọng Môn truy sát nên chạy trốn đến đây, chắc chắn sẽ dọa nàng sợ hãi phải không? Cái đó, ta đến thăm người thân, nhưng không biết sao vừa lên đến ngọn núi này ta đã bị lạc đường. Không giấu gì công tử, ta là đại tiểu thư của Trương gia, cũng là bị kẻ thù truy sát nên mới lưu lạc đến nơi này. Vừa rồi là ta đã trách lầm công tử. Trong lòng ta thật sự rất áy náy. Nếu công tử không chê, sau này ta sẽ luôn đi theo công tử, được không? Đây chính là cao thủ tuyệt thế. Nếu ta có thể đi theo hắn, sau này có thể hô mưa gọi gió rồi. Ta chỉ là một kẻ vô danh tiểu tốt. Ta không quan tâm điều đó. Cô nương, ta đột nhiên muốn đi giải quyết chút việc riêng. Ngại quá. Quá được yêu thích là lỗi của ta sao? Đã xuyên không rồi, ta không thể ở một nơi chờ mất mạng được. Ta muốn ôm ấp khắp nơi. Ta muốn đêm đêm ca hát. Vị quý khách đây đến từ đâu vậy? Sao ta lại đi đến nơi này rồi? Đây là... Vị thiếu gia này, ngài đừng nói đùa nữa. Đã vào Hoa Mãn Lâu của chúng ta rồi, mà còn hỏi đây là đâu? Hoa Mãn Lâu? Là kỹ viện sao? Vị thiếu gia này, ngài nói chuyện thật là khó nghe quá. Ngài nói vậy, ta không thích nghe đâu. Chỗ chúng ta đây là nơi văn nhân nhã sĩ mới có thể vào được. Làm sao có thể so sánh với mấy kỹ viện lầu xanh được? Dừng, ta nói đơn giản một chút. Có thể. Vậy thì ngài đến đúng lúc thật đấy. Chỗ chúng ta đây hôm nay đang chuẩn bị chọn hoa khôi mới đấy. Đó chính là quốc sắc thiên hương, dung mạo hoa nhường nguyệt thẹn. Cô nương này ngàn vàng khó cầu, ngài nhất định đừng bỏ lỡ nhé. Hoa khôi. Khách quan ơi, nếu ngài có hứng thú, ta sẽ gọi các cô nương đến. Ngài thấy thế nào? Không cần. Ta là chính nhân quân tử. Đợi đấy. Hiện tại ta đang bị Cửu Trọng Môn truy sát. Trốn ở đây vừa hay có thể ẩn mình. Dù sao ta vào đây tuyệt đối không phải để ngắm mỹ nữ đâu. Đây quả thực là thiên đường mà. Nô gia tên là Hồng Nhi. Khách nhân từ xa đến, nô gia có chút thất lễ khi không ra đón từ xa, mong khách nhân đừng trách. Không trách. Hồng Nhi cô nương xinh đẹp thế này, chắc là hoa khôi hôm nay rồi nhỉ? Quý khách lại trêu chọc Hồng Nhi rồi. Nô gia chỉ là thân phận thấp kém, làm sao dám so sánh với hoa khôi tỷ tỷ được. Đúng vậy, khách quan đừng hiểu lầm. Hồng Nhi chỉ là người tiếp đón khách nhân thôi. Màn hay thật sự vẫn còn ở phía sau cơ. Trời ơi, không phải chứ. Xinh đẹp thế này mà chỉ là một tiểu thư tiếp tân thôi sao? Vậy chẳng lẽ những cô nương khác còn đẹp hơn cô ấy sao? Đương nhiên rồi.
Trời ơi, đẹp quá, thế này thì ta còn tu tiên làm gì nữa? Ta muốn ở đây cả đời. Khách quan lại là người tu tiên sao? Thật là lợi hại. Người ta đều nói người tu tiên có đôi mắt tinh tường như đuốc. Vừa hay bây giờ bọn ta đang trong vòng tuyển chọn hoa khôi. Khách quan chi bằng thay bọn ta. Nhìn xem, cô nương này chỉ trên trời mới có, nhân gian làm gì được thấy chứ? Dung nhan này bị che bởi mạng che mặt, chỉ nhìn thấy nửa trên khuôn mặt thôi đã là tuyệt sắc gia nhân rồi. Lão huynh, huynh thật có mắt nhìn. Huynh xem, dáng người, tư thái của cô nương đó kia. Ngay cả những cô nương nổi tiếng lẫy lừng của Kiều Kim Lâu cũng phải cam bái hạ phong thôi. Đúng vậy. Cô nương này tối nay nếu không có gì bất ngờ chắc chắn sẽ là hoa khôi xứng đáng nhất của đêm nay. Các vị nói xem, rốt cuộc hôm nay ai sẽ chiếm được trái tim người đẹp đây? Tiếc là tiểu đệ hôm nay túi tiền eo hẹp. Mời các vị cứ tự nhiên, người có năng lực sẽ giành được. Vị đạo trưởng này, ngài thấy sao? Ta cũng cảm thấy cô nương này chắc chắn là hoa khôi xứng đáng nhất đêm nay. Sao vậy? Huynh cũng thích cô nương này sao? Cái đó thích thì có thích, nhưng ta cũng túi tiền eo hẹp. Có gì đâu. Nếu huynh thích thì đêm đầu tiên của cô nương này, đồng nhất nhất ta sẽ tặng cho huynh. Đồng nhất nhất, sao cô có thể thiên vị như vậy chứ? Đúng vậy đó. Thật sao? Thật. Thật là quyến rũ. Mất mạng dưới hoa mẫu đơn, làm quỷ cũng phong lưu. An Giật Thành, lần này ta nhất định phải tự tay lấy mạng ngươi để báo thù cho vị hôn phu của ta. Công tử, để nô ra hầu hạ công tử thật tốt. Nô ra giúp công tử cởi áo thư giãn. Chuyện này không hay lắm đâu. Chuyện này sao dám làm phiền cô nương chứ? Có gì mà không hay chứ? Đồng nhất nhất đã đặc biệt dặn dò rồi, để nô ra tối nay hầu hạ công tử thật tốt. Cô cũng nên để ta được chiêm ngưỡng dung nhan của cô chứ. Vội vàng gì chứ? Ánh nến vẫn còn sáng mà. Ánh nến sáng thì nhìn càng rõ hơn mà. Được thôi. Đêm xuân ngắn ngủi. Công tử huynh đã chuẩn bị xong chưa? Chuẩn bị xong rồi. Ta chuẩn bị xong rồi. Nhưng nô gia vẫn chưa chuẩn bị xong mà. Công tử sẽ không đến nỗi không hiểu phong tình chứ? Mỹ nhân, nàng muốn làm gì cũng được, ta đều chiều theo nàng. Công tử nói thật sao? Nô gia làm gì cũng được sao? Vậy nếu ta muốn mạng của công tử thì sao? Cô nương, cô không sao chứ? Ta không cố ý. Ngươi, ta thật sự đã đánh giá thấp ngươi rồi. Ngươi được lắm. Không ngờ cái đồ phế vật nhà ngươi lại sớm đã biết thân phận của ta rồi, lại còn dám trêu đùa ta như vậy. Cô nương, cô đừng giận. Ta bình thường không như vậy đâu. Ta bình thường rất biết thương hoa tiếc ngọc. Chỉ là vừa nãy không hiểu sao, vừa chạm vào cô đã bay ra ngoài rồi. Ta khinh. Ngươi nói không cố ý, sao lại có sức lực lớn đến vậy? Nếu ta đã bại lộ,
Ngươi đừng có ở đây giả vờ nữa. Muốn làm thế nào tùy ngươi xử trí. Không phải, cô nương. Cô nói cái gì vậy? Ta xin lỗi cô. Cô đừng giận nữa. Vừa nãy ta thật sự không cố ý. Nhìn dáng vẻ của hắn, hình như thật sự không cố ý. Chẳng lẽ hắn không nhận ra ta? Vậy vừa nãy hắn tại sao lại đánh bay ta? Là phản ứng bản năng của hắn sao? Huynh không cố ý sao? Ta thật sự không cố ý. Ta sao có thể ra tay nặng như vậy với một cô gái yếu đuối chứ? Nếu ta có nửa lời dối trá, vậy ta sẽ bị trời đánh ngũ lôi. Vậy được rồi. Cô nương không giận nữa sao? Huynh đã nói là không cố ý rồi. Ta còn trách cứ huynh thế nào được nữa. Ta biết ngay cô nương là người lương thiện và dịu dàng nhất mà. Huynh bớt dẻo mồm dẻo miệng đi. Được rồi. Huynh còn không mau đỡ ta dậy. Cô nương, thật sự xin lỗi cô. Vừa nãy ta thật sự không cố ý. Vậy Huynh làm ta bị thương thành ra thế này, Huynh định bồi thường cho ta thế nào? Cô nương cứ nói. Muốn ta làm gì cũng được, đều nghe theo cô. Thật sao? Vậy Huynh có thể nói cho ta biết, tại sao ta vừa đến gần Huynh liền đánh bay ta ra ngoài không? Chẳng lẽ Huynh có pháp bảo tiên gia nào bên mình sao? Ta nào có bảo bối tiên gia gì chứ? Ta chỉ là một phế vật không có linh căn thôi. Vừa nãy thật sự hoàn toàn là ngoài ý muốn. Cô nương, cô không sao chứ? Đang yên đang lành sao lại biến thành thế này nữa rồi? Huynh rốt cuộc là cái thứ gì? Sao mỗi lần ta đều... Cô nương, ta thật sự không biết gì cả. Chuyện này là sao? An Giật Thành kể từ không lâu trước đây ở Cửu Trọng Môn bị đánh vào đinh phệ hồn. Trên người dường như đã xảy ra một số thay đổi. Xem ra với năng lực hiện tại của ta, e rằng không thể đối phó với hắn. Cô nương, cô không sao chứ? Huynh đừng chạm vào ta. Huynh muốn hại ta sao? Được, ta không chạm vào cô. Ta không chạm vào cô nữa. Ba vị trưởng lão, các người còn ở đó không? Tiểu Hàn, có chuyện gì vậy? Ám sát thất bại rồi sao? Ta cũng không biết bây giờ là tình huống gì. Nhưng chỉ dựa vào sức mạnh hiện tại của ta, hoàn toàn không thể làm An Giật Thành bị thương. Ta không biết cơ thể của tên phế vật này rốt cuộc đã xảy ra chuyện gì. Tiểu Hàn, vậy ngươi có bị thương không? Phong trưởng lão, ta không sao. Hiện tại hắn tạm thời vẫn chưa biết ta là ai. Ta sẽ dùng Thư Tiên Thằng tạm thời khống chế hắn, nhưng e rằng không thể kéo dài quá lâu. Được, chúng ta sẽ nhanh chóng đến đó. Cô nương, Thư Tiên Thằng. An Giật Thành, mặc dù ta không biết người rốt cuộc đã xảy ra chuyện gì, nhưng Thư Tiên Thằng này, ngươi không dễ dàng thoát khỏi đâu. Ta khuyên ngươi vẫn là bớt phí sức đi. Cô nương, cô không sao rồi. An Giật Thành, người bớt giả vờ đi. Ta đường đường là người tu tiên, chỉ chút vết thương nhỏ này không làm gì được ta đâu. Cô nương, cô cũng là người tu tiên sao? Vậy thì tốt rồi. Nếu ta lại làm cô nương bị thương, e rằng ta sẽ ăn ngủ không yên mất. Người bớt giả nhân giả nghĩa ở đây đi. Bản cô nương rất tốt, từ khi sinh ra đến giờ chưa bao giờ tốt như bây giờ. Ngược lại là ngươi đó nên nhìn rõ tình cảnh của mình đi chứ. Ta rất tốt mà. Nhưng mà cô nương, cô thật tốt. Cô là người đầu tiên quan tâm ta. Ngươi, ai quan tâm ngươi chứ? Ngươi tự dát vàng lên mặt mình sao? Chẳng lẽ ngươi không thấy dây trên người mình sao? Cô nói cái này sao? Không sao đâu, cô nương. Cho dù cô không trói ta, ta cũng sẽ không tùy tiện cử động đâu. Vạn nhất lại làm cô bị thương thì không hay. Đầu óc ngươi có bệnh sao? Đã đến nước này rồi, ngươi còn không biết ta là ai sao? Cô nương, ta thật sự không quen cô. Hôm nay vẫn là lần đầu tiên ta gặp cô đó. Vậy thì ngươi hãy nhìn cho kỹ.
Rốt cuộc ta là ai? Nam Nam Cung đại tiểu thư. Sao lại là cô chứ? Sao? Ngươi còn thật sự cho rằng mình sẽ cùng cô nương ở Hoa Mãn Lâu trải qua đêm xuân sao? Ta khinh, ngươi mơ đẹp quá. Ta nói này, đại tiểu thư, sao cô lại chạy ra trêu chọc ta nữa vậy? Mỹ nhân hoa khôi của ta. Nhân sinh thật là cô đơn như tuyết mà. Ngu xuẩn tột cùng. Chỉ bằng ngươi, một kẻ phế vật ngay cả linh căn cũng không có, còn dám động tay động chân với bản cô nương. Quả thực là cóc ghẻ đòi ăn thịt thiên nga. Không phải, ta nói này, đại tiểu thư, cô làm ơn đừng có bám theo ta mãi như âm hồn bất tán nữa được không? Cô cũng không diệt được ta. Cứ kiên trì không bỏ như vậy làm gì chứ? Người không biết còn tưởng cô thầm yêu ta đó. Thầm yêu ngươi? Ngươi nói ta thầm yêu ngươi sao? Bản cô nương cho dù có thầm yêu một phàm nhân cũng sẽ không thầm yêu ngươi. Kẻ tự luyến. Được, ta là kẻ tự luyến. Cô đường đường là con gái của trưởng môn Cửu Trọng Môn, sao lại vô dụng thế chứ? An Giật Thành, ta sớm muộn gì cũng sẽ lấy mạng ngươi. Đại tiểu thư, lời này của cô ta nghe đến chai cả tai rồi. Cô không có chiêu trò mới sao? An Giật Thành, ngươi nghĩ ngươi dựa vào cái gì mà sống đến bây giờ? Ta thấy ngươi chỉ là may mắn mà thôi. Lần này ngươi nghĩ mình còn có vận may tốt như vậy sao? An Giật Thành, tên yêu nhân nhà ngươi đừng có cuồng vọng. Cửu Trọng Môn của ta nhất định phải thanh lý môn hộ, muốn tên yêu nhân nhà ngươi phải trả giá. Hôm nay chính là ngày mất của ngươi. Trời ơi, trận thế lớn như vậy sao? Không phải, rốt cuộc ta đã gây ra tội nghiệp gì chứ, mà có thể khiến Cửu Trọng Môn của các ngươi không ngừng truy sát ta như vậy? An Giật Thành, mấy lần trước chỉ là ngươi may mắn thôi. Hôm nay, ta thấy ngươi khó mà thoát được. Ta thấy tiểu tử này không có linh căn trong cơ thể, cũng không có chút linh lực dao động nào. Hắn có thể sống đến bây giờ chẳng qua là nhờ may mắn thôi. Lời này quả thật không sai. Yêu nhân này sở dĩ có thể thoát khỏi thiên la địa võng của Cửu Trọng Môn cũng chỉ là do chúng ta bất kính với tổ sư gia mà chịu phản phệ, nên công lực bị giảm sút nghiêm trọng, mới khiến tiểu tử này thoát mất mạng trong gang tấc. Tên tiểu tử này dám khinh thường tổ sư gia của chúng ta, kẻ vong ân bội nghĩa như vậy. Hôm nay ta nhất định không thể để hắn sống sót rời đi. Ta xem như đã hiểu rõ, dù ta làm gì đi nữa, các ngươi cũng sẽ không để ta sống. An Giật Thành, lúc này ngươi lại thông minh ra rồi. Đáng tiếc ngươi không còn cơ hội lần sau nữa. Ba vị trưởng lão này, mỗi vị đều là hậu kỳ đại thành. Lấy mạng ngươi dễ như lấy mạng một con kiến vậy. Lần trước họ bị thương do chịu phản phệ, mới để ngươi sống sót tạm bợ. Lần này ngươi mất mạng chắc rồi. Các ngươi làm thật sao? Tiêu rồi. Ta khuyên ngươi đừng phí sức nữa, hãy bó tay chịu trói đi. Ngươi biết đây là gì không? Đây chính là tiên khí đó. Thư tiên thẳng đối với kẻ phế vật không có linh căn như ngươi mà nói, Thư tiên thằng này chỉ trong chốc lát sẽ lấy mạng ngươi. Không phải chứ? Các ngươi đừng dọa ta. Ta nhát gan lắm. Thư tiên thằng này là pháp bảo mà Hồng Quân lão tổ năm xưa đã dùng để thu phục tổ sư gia của chúng ta, do chính tay Hồng Quân lão tổ dệt nên. Bên trong chứa đựng tâm lực tinh thuần của Hồng Quân lão tổ, sau này được truyền lại cho tổ sư gia làm tín vật sư đồ. Bây giờ do ba vị trưởng lão của Cửu Trọng Môn chúng ta bảo quản. Vật này tuyệt đối không phải phàm phẩm. Người bị Thư tiên thằng này trói buộc càng dãy giụa, linh lực mà người bị trói buộc sử dụng sẽ bị Thư tiên thằng hấp thụ hết, và phản lại người bị trói buộc, khiến Thư tiên thằng càng trói càng chặt, cuối cùng khó thoát khỏi mất mạng. Trời ơi, may mà ta là một phế nhân không có linh lực. Chưa bao giờ ta cảm ơn ông trời như lúc này.
Ba vị trưởng lão, phải làm sao đây? Ngươi nghĩ mình đã vô sự rồi sao? Tuy ngươi không có linh lực, nhưng đây dù sao cũng là pháp khí của Hồng Quân lão tổ. Năm xưa tổ sư gia lanh lợi đến mức nào, cũng hoàn toàn không sử dụng linh lực, nhưng vẫn bị Hồng Quân lão tổ bắt giữ. Pháp khí này do Hồng Quân lão tổ chế tạo, có linh thức, không chỉ tự động hấp thụ linh lực của ngươi, cho dù ngươi là người bình thường, nó cũng sẽ hút cạn sức lực của ngươi, cho đến khi ngươi kiệt sức mà mất mạng. Nghịch thiên đến vậy sao? Vậy thì ta chẳng phải mất mạng chắc rồi sao? An Giật Thành, ngươi hãy ngoan ngoãn bó tay chịu trói đi. Cho dù ngươi có thiên phú dị bẩm, cũng tuyệt đối không thoát khỏi Thư Tiên Thằng này. Tu sĩ bị Thư Tiên Thằng hút khô, hồn phi phách tán, vĩnh viễn không được luân hồi, cuối cùng tan biến vào trời đất. Trưởng lão, các vị đại ca, các vị tiên nhân, ta chỉ là một tên lính quèn. Các vị có cần phải làm lớn chuyện như vậy không? Không đúng, khoảng cách từ lúc hắn bị Thư Tiên Thằng trói đã hơn 1 khắc rồi. Sao hắn vẫn không sao chứ? Cho dù bây giờ hắn không sao, thì không lâu nữa cũng sẽ biến thành một đống xương khô. Chỉ là vấn đề thời gian mà thôi. Tiền bối, nếu hắn đã không thể chạy thoát, chúng ta sao không đưa hắn về Cửu Trọng Môn để xét xử? Trước đây hắn đã bất kính với tổ sư gia, khiến cho mọi người trong Cửu Trọng Môn đều bị sức mạnh của tổ sư gia phản vệ, không ai may mắn thoát khỏi. Yêu nhân này đáng lẽ phải bị đưa về Cửu Trọng Môn, bị xét xử trước mặt tất cả mọi người. Thủy trưởng lão nói đúng lắm. Huống hồ ta và tên An Giật Thành này còn có mối thù sâu nặng. Ta làm sao có thể cam tâm để hắn mất mạng một cách dễ dàng như vậy? Hãy đưa hắn về Cửu Trọng Môn. Ta muốn tự tay lấy mạng ngươi để báo thù cho vị hôn phu của ta. Chẳng lẽ lần này ta thật sự khó thoát khỏi mất mạng? Ta chẳng phải là thiên mệnh chi tử sao? Ông trời ơi, ngươi để ta xuyên không đến đây là đang đùa giỡn với ta sao? Sao ta lại có số phận hẩm hiu thế này? Bên ngoài có tiếng gì vậy? Đây chính là... Chẳng lẽ là ma tộc tấn công? Sao có thể? Kể từ khi Hồng Quân lão tổ đánh lui ma tộc, ma tộc ít nhất cũng đã mấy trăm năm không xuất hiện rồi. Sao lại xuất hiện ở đây mà không có dấu hiệu gì chứ? Các vị trưởng lão, chuyện này liên quan đến bách tính muôn dân, sự việc trọng đại, chúng ta vẫn nên đi xem thử. Các vị trưởng lão, đại tiểu thư, các vị đừng đi mà. Đừng bỏ ta lại một mình ở đây chứ. Ma tộc là gì vậy? Ta cũng sợ ma. Các vị đưa ta đi cùng với. Còn ở đó không vậy? Vừa thoát hang hổ lại vào hang sói. Trên đời này còn ai xui xẻo hơn ta không? Chẳng lẽ số phận ta thật sự là như vậy sao? Công tử, một mình ngươi lẩm bẩm gì vậy? Cô nương, cô nương đến cứu ta sao? Đa tạ cô nương đã cứu mạng. Ta thật không biết phải báo đáp cô nương thế nào. Chuyện không nên chậm trễ. Chúng ta hãy rời khỏi đây trước đã. Nơi này thật khí phái. Đây là nhà của cô nương sao? Ta không phải đã nói với huynh rồi sao? Ta chính là đại tiểu thư của Trương gia. Lại một đại tiểu thư nữa. Đại tiểu thư thời nay sao lại nhiều hơn cả quả dại trên rừng vậy? Chỉ tiếc là một đại tiểu thư khác muốn lấy mạng ta. Còn đại tiểu thư này lại nhất quyết muốn gả cho ta. Công tử, chúng ta lại gặp nhau rồi. Nhưng mà, công tử huynh đã làm thế nào mà chọc giận người của Cửu Trọng Môn vậy? Chuyện này nói ra thì dài lắm. Lại có chuyện này sao?
Người của Cửu Trọng môn này đúng là ỷ vào đông người thế mạnh, lại còn ngang nhiên coi trời bằng vung, lộng hành bá đạo. Không sao, dù sao thì ta cũng đã trốn thoát rồi. Nhưng cái ma tộc mà cô nương nói là gì vậy? Tại sao bọn họ vừa nghe thấy đã vội vàng chạy ra ngoài rồi? Ma tộc là những ma vật sinh ra từ oán khí mà có linh trí. Điều này tự nhiên đã tạo thành sự đối lập với những người tu tiên chính đạo. Người của Cửu Trọng môn đó, cho dù bọn họ có kiêu ngạo đến mấy, gặp ma tộc cũng sẽ không khoanh tay đứng nhìn đâu. Nguy hiểm như vậy, vậy chẳng phải ta ở trong phòng cũng rất dễ bị ma tộc nuốt sống sao? Làm gì có ma tộc nào chứ, công tử đừng sợ, ta chỉ là ở bên ngoài giả thần giả quỷ thôi. Mục đích là để dụ người của Cửu Trọng môn rời đi. Cái đó, nói tóm lại là cảm ơn cô nương nhé. Nếu không nhờ cô nương, e rằng ta đã sớm bị những người của Cửu Trọng môn đó bắt đi rồi. Bọn họ nói không chừng còn giày vào ta nữa. Ân cứu mạng này không biết lấy gì báo đáp. Tục ngữ có câu, ân cứu mạng này nếu không biết lấy gì báo đáp, chi bằng công tử lấy thân báo đáp ta đi. Không, Trương cô nương, đây là đại sự cả đời của cô nương mà. Không thể qua loa được, không được. Dù sao công tử cũng đã cứu Khả Tâm một mạng, vậy ân cứu mạng của công tử, Khả Tâm sẽ lấy thân báo đáp chàng vậy. Không cô nương, đừng mà, đừng. Vậy thì cứ quyết định như thế đi, công tử chọn ngày không bằng gặp ngày. Chi bằng tối nay chúng ta thành thân luôn đi. Ma tộc nào chứ? Rõ ràng là có kẻ đang giả thần giả quỷ. Có kẻ cố ý tạo ra động tĩnh để dụ chúng ta ra ngoài, hòng đến đây cứu tên yêu nhân này. Đáng ghét. 4 người chúng ta lại bị thằng nhóc này lừa một vố. Giờ phải làm sao đây? Vốn dĩ đã bắt được hắn rồi, kết quả lại để hắn trốn thoát. Lần sau muốn bắt được hắn sẽ khó khăn hơn nhiều. Đừng vội. Người bị Thư Tiên thẳng trói, trên người sẽ dính linh lực của tổ sư gia. Hắn vừa nãy bị Thư Tiên thẳng trói ít nhất nửa canh giờ. Linh lực tổ sư gia trên người hắn tuyệt đối không thể tiêu tán trong chốc lát. Chúng ta có thể nhân lúc này tìm ra hắn. Đúng vậy, muốn bắt được hắn cũng chỉ có thể nhân cơ hội này thôi. Chuyện không nên chậm trễ, Tiểu Han, đi theo chúng ta. Hôm nay nhất định phải đưa tên yêu nhân này về Cửu Trọng môn. Công tử, chàng đang nghĩ gì vậy? Đêm động phòng hoa trúc, sao chàng cứ lơ đãng mãi vậy? Chẳng lẽ chàng chê Khả Tâm, không muốn thành thân với Khả Tâm sao? Không phải, ta không hề chê cô nương. Ta chỉ là cảm thấy chúng ta như vậy có phải quá nhanh rồi không? Công tử, Khả Tâm và chàng đã hứa hẹn, hai bên tình nguyện, sao có thể phụ lòng cảnh đẹp ý vui này chứ? Công tử, trời cũng không còn sớm nữa, chi bằng chúng ta động phòng sớm một chút đi. Đây. Cô nương. Cô nương ơi. Cô nương không sao chứ? Cô nương đừng trách. Ta không cố ý đánh ngất cô nương đâu. Chỉ là cái hôn lễ này ta thực sự không muốn tổ chức. Xin lỗi. Sao nhà họ Trương này không có một ai vậy? Làm bảo vệ ở nhà họ Trương này không cần trực đêm sao? Thôi kệ đi, cứ im lặng đã. An Giật Thành sao lại có quan hệ với nhà họ Trương? Bây giờ mà hành động khinh suất, lỡ bị người nhà họ Trương bắt gặp, muốn đưa hắn đi thì không dễ. Hy vọng đừng gặp lại những người của Cửu Trọng môn nữa. Nếu không thì thà bị Khả Tâm bắt về làm phu quân còn hơn. Thì ra là vậy, hóa ra là thế. Ai? Ai ở đó? Không phải là thứ gì đó không sạch sẽ chứ?
An Giật Thành, dù sao ngươi cũng là người tu tiên, mà còn sợ mấy thứ này sao? Thôi kệ đi, cứ im lặng đã. An Giật Thành, chúng ta thật sự có duyên nha. Không phải chứ? Sao lại sợ gì gặp nấy vậy? Quả nhiên là đường lên trời có lối ngươi không đi, cửa địa ngục không có lối ngươi lại xông vào. Đã vậy ngươi còn tự mình chạy ra. Vậy thì đừng trách ta không khách khí. Ngươi, sao ngươi không tránh đi? Đại tiểu thư, ta sợ ta vừa động, cô lại bị thương thì sao? Ta là người khá biết thương hoa tiếc ngọc. Ta thật sự không muốn thấy cô bị thương nữa. Nếu cô đã kiên trì với ta như thế, vậy thì ta sẽ chiều theo ý nguyện của cô. Đại tiểu thư, An Giật Thành, cuối cùng cũng bắt được ngươi rồi. Hôm nay chúng ta sẽ tính toán hết mọi ân oán cũ mới. Mời cha ta đến. Vâng. Đây là An Giật Thành. Hắn ta vậy mà lại bị bắt về rồi. Trên người hắn ta không có một chút tu vi nào, cơ thể thậm chí còn không bằng người bình thường không tu luyện. Không bị bắt về mới là lạ. Đúng vậy. Hơn nữa, ta nghe nói lần này là 3 vị trưởng lão và Nam Cung sư tỷ đích thân đi bắt người. Với trận thế này, hắn ta muốn chạy cũng khó mà thoát được. Tiểu Hàn, Tiểu Hàn ơi, gấp gáp gọi ta đến làm gì vậy? Sao lại là hắn ta nữa vậy? Rốt cuộc là ai lại thỉnh cái vị đại Phật này về nữa vậy? Tiểu tử, đã thả ngươi đi rồi, ngươi quay lại làm gì vậy? Ngươi đây là muốn gây chuyện lớn sao? Ngươi cố ý đến gây rối phải không? Trưởng môn, không phải ta muốn đến đâu. Thật sự là... Cha, còn bắt đấy. Còn bắt sao? Còn bắt hắn về làm gì vậy? Trên dưới Cửu Trọng môn chúng ta đều vì hắn mà chịu phản phệ của tổ sư gia. Tổn thất còn chưa đủ sao? Chỉ bằng cứ để hắn đi đi. Vậy không được. Con với hắn có nhiều ân oán như vậy, chẳng lẽ cứ thế bỏ qua sao? Con không chịu, con muốn báo thù. Trưởng môn, người cũng thấy rồi đó. Cái vị tiểu thư này cứ bám giết không tha ta. Đâu phải ta muốn đi là đi được đâu. Trưởng môn, ngươi cần gì phải lo lắng nhiều như vậy? Tên tiểu tử này trước đây đã thoát khỏi thiên la địa võng của Cửu Trọng môn. Chẳng qua chỉ là may mắn mà thôi. Ta không tin lần này hắn còn có thể may mắn như vậy. Đúng vậy, không thể giữ lại. Chúng ta lần này huy động lực lượng lớn đi bắt hắn về, chẳng phải là để diệt cỏ tận gốc sao? Hắn đã có thể ở Cửu Trọng môn với lòng dạ hiểm độc bấy nhiêu năm, chính là để báo thù rửa hận. Đủ để chứng minh người này có tâm tính kiên cường, tuyệt đối không phải người thường. Nếu cho hắn thời gian, nhất định sẽ trở thành mối họa lớn của Cửu Trọng môn. Huống hồ tên yêu nhân này đã nhiều lần khiêu khích Cửu Trọng môn, thậm chí còn bất kính với tổ sư gia. Từng việc nào mà không đủ để hắn mất mạng 100 lần chứ? Hãy mời tổ sư gia đến lần nữa cho ta. An Giật Thành, ân oán cá nhân giữa ngươi và ta hôm nay tạm thời không nói ở đây. Đại tiểu thư, giữa hai chúng ta có ân oán cá nhân gì chứ? Ta chưa từng chọc giận cô, ngược lại là cô cứ bám giết lấy ta không rời. Chuyện này, người ta nói con gái theo đuổi con trai dễ như trở bàn tay. Cô cũng đừng có bám dai như đỉa đói thế chứ. An Giật Thành, ngươi đang nói bậy gì vậy? Ai thèm theo đuổi ngươi chứ? Ngươi câm miệng. Ta An Giật Thành, cứ phải tranh cãi với sư tỷ của ta sao? Hôm nay ngươi đừng hòng sống sót mà rời khỏi Cửu Trọng môn. Ta yêu nhân An Giật Thành, ngươi đã nhiều lần khiêu khích Cửu Trọng môn của ta, lăng nhục tổ sư gia của ta đã phạm trọng tội. Hôm nay ta nhất định sẽ khiến ngươi phải trả giá thích đáng. Trưởng môn, hôm nay nếu ngài còn ngăn cản, Ôn Nhan Hồng ta sẽ là người đầu tiên không đồng ý. Chuyện này
Hắn, An Giật Thành chính là một nội gián của Cửu Trọng Môn, một kẻ phế vật không có linh căn. Hắn đã dẫm đạp lên mặt mũi Cửu Trọng Môn của ta rồi. Các người không thấy mất mặt, nhưng ta thấy mất mặt. Các người, ta, tổ sư gia đã được mời đến rồi. An Giật Thành hôm nay nhất định phải mất mạng để xoa dịu cơn thịnh nộ của tổ sư gia, xoa dịu những sỉ nhục mà Cửu Trọng Môn của chúng ta đã phải chịu đựng. Các ngươi đừng kích động, đừng kích động, ta có thể xin lỗi mà. Tru sát An Giật Thành, tru sát An Giật Thành đi. Sư phụ. Ai đang gọi ta là sư phụ vậy? Dù sao ngươi cũng sắp mất mạng rồi. Sao, còn có gì hối tiếc muốn nói không? Cái đó, các ngươi vừa nãy có nghe thấy tổ sư gia của các ngươi nói chuyện không? Chẳng lẽ lại hiển linh rồi sao? Làm sao có thể chứ? Tổ sư gia đã nhiều năm không hiển linh rồi. Sao hôm nay ngài ấy lại? Sư phụ, người đừng nghe hắn nói bậy nữa. Cho dù tổ sư gia thật sự hiển linh, sao chỉ có một mình hắn nghe thấy chứ? Ở đây có bao nhiêu người như vậy, sao không ai nghe thấy cả? Ngươi có nghe thấy không? Không, không có. Hắn rõ ràng là đang nói bậy. Đây là muốn kéo dài thời gian của chúng ta phải không? Ngươi bớt nói nhảm ở đây đi. Đúng vậy, tiểu tử. Ngươi đã nói là ngươi nghe thấy tượng tổ sư gia nói chuyện rồi. Vậy thì ngươi nói xem, tổ sư gia hiển linh đã nói những gì vậy? Nếu ngươi mà không nói ra được thì ta sẽ ngay lập tức lấy mạng của ngươi đấy. Ta thật sự nghe thấy tổ sư gia của các ngươi nói chuyện rồi. Ngài ấy còn gọi ta là sư phụ. An Giật Thành, ngươi bị điên rồi sao? Ngươi bịa chuyện cũng bịa chuyện giả dối như vậy. Ngươi lừa ai chứ? Ngươi biết tổ sư gia của chúng ta bái sư ai không? Sư phụ của tổ sư gia chúng ta chính là Hồng Quân lão tổ, người đứng đầu tu tiên. Ta cũng không biết chuyện gì đang xảy ra, nhưng mà tổ sư gia của các ngươi vừa nãy quả thật là nói như vậy. An Giật Thành, ngươi quả thật là chó không đổi được thói ăn phân mà. Ngươi vì muốn sống mà nói dối liên tục thì thôi đi, lại còn muốn vu khống tổ sư gia của chúng ta. Tổ sư gia đường đường chính chính của Cửu Trọng Môn chúng ta, làm sao có thể gọi ngươi là sư phụ? Ngươi đúng là si tâm vọng tưởng. An Giật Thành, cơm có thể ăn bừa, nhưng lời đừng nói bừa. Ta biết ngươi có chút bản lĩnh, nhưng mà ngươi muốn so sánh với tổ sư gia của chúng ta, ngươi vẫn chưa có tư cách này. Cha, chúng ta làm sao có thể dung thứ hắn hết lần này đến lần khác dẫm đạp lên đầu của Cửu Trọng Môn chúng ta. Hắn lấy mạng vị hôn phu của con, vu khống tổ sư gia, hắn tội đáng mất mạng. Các ngươi bình tĩnh một chút. Ta vừa nãy thật sự nghe thấy tổ sư gia của các ngươi gọi ta là sư phụ mà. Nếu các ngươi không hài lòng thì ta không nghe thấy còn không được sao? Thằng nhóc, tuyệt đối không thể nói bậy. Ngươi coi đây là trò trẻ con sao? Không phải, ta nói rồi các ngươi không tin. Ta giải thích rồi các ngươi lại không nghe. Các ngươi muốn ta làm gì đấy chứ? Coi như ta chưa nói gì đi. Đồ chuột nhắt, ngươi dám ngông cuồng như vậy. Hôm nay nếu không khiến ngươi thành tâm hướng về tổ sư gia, hướng về Hồng Quân lão tổ hối lỗi, mặt mũi của Cửu Trọng Môn chúng ta còn để đâu nữa? Lôi trưởng lão, truyền linh lực vào Thư Tiên Thằng. Ta muốn khiến thằng nhóc này sống không được, mất không xong. Điểm tuyệt diệu của Thư Tiên Thằng này, ngươi cũng nên trải nghiệm một chút rồi. Ngươi vẫn chưa biết sức mạnh thật sự của Thư Tiên Thằng này, đúng không? Thư Tiên Thằng này sở dĩ gọi là Thư Tiên Thằng, không chỉ vì người bị nó trói buộc khó thoát thân, mà còn vì người sử dụng chỉ cần truyền linh lực vào, Thư Tiên Thằng sẽ càng siết càng chặt, càng lúc càng mạnh. Cô nãi nãi, cô coi như ta chưa nói vẫn không được sao?
Bây giờ hối hận thì muộn rồi. Ngươi cứ chờ đợi bị Thư Tiên Thằng biến thành xương khô đi. Mới mức độ này mà ngươi đã không chịu nổi rồi sao? Quả nhiên là một phế vật. Còn khá thoải mái, khá nóng. Chuyện gì đang xảy ra vậy? Chuyện này làm sao có thể, hắn nhất định là giả vờ. Đây chính là Thư Tiên Thằng. Nhất định là thằng nhóc này tự muốn giữ thể diện mà cố gắng chịu đựng. Xin ba vị trưởng lão tăng cường lực độ. Ta xem hắn còn có thể chịu đựng đến khi nào. Thật sự không sao cả, không phải chứ? Tiên giới của các ngươi cũng có sản phẩm giả mạo kém chất lượng sao? Dây chói tiên này cũng chỉ đến thế thôi sao? Thằng nhóc thối tha, còn dám cứng miệng sao? Ta muốn xem rốt cuộc ngươi có thể nhịn được đến mức nào. Người này cũng quá sĩ diện rồi. Thư Tiên Thằng là thứ mà hắn có thể chỉ dựa vào thân thể để chống lại sao? Ai mà biết được, An Giật Thành này bình thường ở Cửu Trọng Môn đã giả vờ rất giỏi. Lần này nếu hắn còn muốn ra vẻ ta đây thì cái chúng ta lấy chính là mạng của hắn. Trưởng lão, Thư Tiên Thằng bị sao vậy? Sao lại thả An Giật Thành ra rồi? Sao lại thế này? Thư Tiên Thằng này ta không khống chế được nữa rồi. Quá lợi hại rồi, chuyện này Thư Tiên Thằng chẳng phải là do Hồng Quân lão tổ ban cho chúng ta để bảo vệ chúng ta sao? Sao Thư Tiên Thằng lại dám bất kính với Hồng Quân lão tổ? Các người chán sống rồi sao? Thư Tiên Thằng này là do Hồng Quân lão tổ ban tặng cho tổ sư gia, nên Thư Tiên Thằng này vẫn luôn tuân theo lời của tổ sư gia. Mặc dù Thư Tiên Thằng nằm trong tay chúng ta, nhưng chúng ta chỉ là người qua đường, không thể khiến Thư Tiên Thằng tuyệt đối phục tùng. Nếu Thư Tiên Thằng tuyệt đối phục tùng, bây giờ Thư Tiên Thằng đã lạc vào không gian thời gian kỳ diệu rồi. Rốt cuộc là chuyện gì thế này? Chắc chắn là tổ sư gia nổi giận rồi. Sao Thư Tiên Thằng đột nhiên lại mất linh nghiệm rồi? Cái này sao lại bay vào tay ta rồi? Chẳng lẽ nó có thể nghe hiểu tiếng người sao? An Giật Thành, là ngươi đã khống chế Thư Tiên Thằng sao? Dùng nó để đối phó với chúng ta đúng không? Không phải đâu, đại tiểu thư, ta bị oan mà. Hơn nữa là nó tự bay ra ngoài đánh các vị mà, chẳng liên quan gì đến ta cả. Thư Tiên Thằng này không phải là mất kiểm soát, nó đã nhận chủ rồi. Chuyện này không liên quan gì đến ta cả. Chuyện này thật sự không liên quan gì đến ta cả. Thư Tiên Thằng này vậy mà thật sự đã nhận An Giật Thành làm chủ nhân. Tại sao lại thế này? Sao có thể chứ? An Giật Thành này rõ ràng chỉ là một kẻ vô dụng, không có căn cơ, không có chút linh lực nào. Thư Tiên Thằng này sao lại có thể công nhận hắn chứ? Thư Tiên Thằng có công nhận An công tử hay không là chuyện của Cửu Trọng Môn các ngươi. Nhưng người của Cửu Trọng Môn các ngươi tự tiện xông vào Trương gia của ta, mang phu quân của ta đi, có phải nên cho ta một lời giải thích hợp lý không? Trương đại tiểu thư, sao cô lại đến đây? Ta bị kẻ thù ám toán suýt nữa thì mất mạng. Là vì An Giật Thành, An công tử này đã cứu ta một mạng. Ta và An công tử tâm đầu ý hợp, cùng hoạn nạn có nhau. Nhưng người của Cửu Trọng Môn các ngươi vậy mà vào đêm đại hôn của ta và An công tử
cường thế bắt cóc công tử đi. Quả nhiên là đại môn đại hộ, lại ngông cuồng đến mức này, ngang ngược bá đạo. Trương đại tiểu thư, chuyện này bản trưởng môn thật sự không biết. Nhưng Cửu Trọng môn chúng ta là đứng đầu chính phái tu tiên danh môn. Chuyện cướp phu quân của người khác như thế này tuyệt đối sẽ không làm. Công tử, chúng ta đi thôi. Hằng Nhị, Hằng Nhị, sư phụ. Chuyện này là sao? Có phải ta hoa mắt rồi không? Các người có thấy không? Tổ sư gia cúi đầu rồi. Đùa cái gì vậy? An Giật Thành này rõ ràng chỉ là một phế vật. Hắn rốt cuộc là thần thánh phương nào? Chẳng lẽ tiểu tử này thật sự là thần tiên đầu thai chuyển thế sao? Thật sự có thể khiến tổ sư gia gọi hắn là sư phụ? Ngoại trừ Hồng Quân lão tổ ra, thật sự không nghĩ ra còn có ai khác nữa. Cho nên đây căn bản là một sự hiểu lầm. Tiểu tử này chính là một phế vật chính hiệu. Đây là điều mà tất cả chúng ta đều biết rõ mà, phải không? Hắn không có linh căn, tư chất kém cỏi, không thể tu luyện, căn bản không thể khiến tổ sư gia phải cúi đầu. Đúng, chắc chắn là yêu nhân này đã sử dụng thủ đoạn che mắt nào đó, chỉ là trò giả vờ hù dọa mà thôi. Nếu vì thế mà thả hắn đi, chẳng phải là vừa lòng yêu nhân này sao? Đúng vậy, tuyệt đối không thể để hắn dễ dàng rời khỏi Cửu Trọng môn. Bắt hắn lại, giữ lại để sau này thẩm vấn kỹ càng. Chúng đệ tử nghe lệnh. Phản đồ Cửu Trọng môn, An Giật Thành phản sư diệt tổ, lạm dụng yêu thuật, gây hại nhân gian, thật sự trái với lẽ trời. Trời đất khó dung. Bắt An Giật Thành cho ta, thay trời hành đạo để sau này xét xử. Đệ tử tuân lệnh, bắt An Giật Thành. Bắt An Giật Thành lại. Khoan đã. Cha, cha tại sao luôn ngăn cản chúng con? Cha tại sao luôn bao che cho tên khốn An Giật Thành này? Là bởi vì hắn e rằng chính là Hồng Quân lão tổ chuyển thế. Cha, người nói gì vậy? Hôm nay cha cũng đâu có uống rượu, sao cha cứ nói nhảm vậy? Con thấy cha thật sự hồ đồ rồi, lại tin tên khốn này là Hồng Quân lão tổ chuyển thế. Sư tỷ nói đúng đó. Nếu hắn thật sự là Hồng Quân lão tổ thì tại sao hắn không hiển linh sớm hơn, cứ phải đợi đến bây giờ? Sư phụ, người không thể vì hắn trước đây từng gia nhập Cửu Trọng môn mà lại bao che cho hắn như vậy. Ta không có bao che cho hắn, là bởi vì hắn thật sự là Hồng Quân lão tổ mới có thể khiến tổ sư gia phải cúi đầu như vậy. Huống chi, cha, hắn chỉ là một tiểu nhân giả thân giả quỷ. Cha thật sự tin sao? Chỉ dựa vào cái tên phế vật này mà có thể khiến tổ sư gia cúi đầu sao? Vừa rồi các ngươi cũng đều thấy rồi đó. Thư tiên thằng mà Hồng Quân lão tổ ban tặng cho tổ sư gia chúng ta đã nhận An Giật Thành làm chủ. Chuyện này giải thích thế nào? Chuyện này căn bản không thể nói lên điều gì. Có lẽ là hắn đã sử dụng thủ đoạn cao minh nào đó, giả thân giả quỷ lừa gạt Thư tiên thằng. Dù Thư tiên thằng có lợi hại đến mấy, rốt cuộc cũng chỉ là một pháp khí. Chúng ta là tu sĩ mà, làm sao có thể bị cái phế vật này mê hoặc chứ? Được, vậy các ngươi có thể nói cho ta biết, các ngươi có biết quý danh của tổ sư gia là gì không? Trưởng môn, đây là câu hỏi gì vậy chứ? Cha, mỗi ngày cha đang nghĩ gì vậy chứ? Trên trời dưới đất, bốn biển tám hoang này, có ai mà không biết đại danh của tổ sư gia Cửu Trọng môn chúng ta chứ? Sư phụ, câu hỏi người hỏi tính là câu hỏi gì chứ? Tổ sư gia của chúng ta chính là đại đệ tử dưới trướng Hồng Quân lão tổ. Dưới gầm trời này không ai không biết, không ai không hay mà. Quả thật,
Cho dù hắn biết húy danh của tổ sư gia thì cũng không đại diện cho điều gì cả. Tên của tổ sư gia, đó là điều không ai không biết, không ai không hay mà. Điều hắn biết, chúng ta đều biết. Đúng không? Đúng vậy. Các người nói không sai. Đại danh của tổ sư gia lừng danh như sấm bên tai. Nhưng tên húy của tổ sư gia, các người có ai biết không? Danh tiếng của tổ sư gia Cửu Trọng Môn tuy lớn, nhưng người biết tên húy của ngài lại rất ít. Ngoại trừ những thân hữu, thân thiết năm đó, bây giờ chắc cũng không còn mấy ai biết nữa rồi. Cha, tự dưng cha tại sao lại hỏi điều này? Điều này có quan hệ gì với An Giật Thanh? Chẳng lẽ cha thật sự cho rằng hắn là Hồng Quân lão tổ truyền thế sao? Các ngươi đều đã nghe thấy rồi. Vừa nãy An Giật Thanh khi chạm vào tượng tổ sư gia, hắn đã nói gì? Hằng nhị. Hằng. Hắn đã gọi Hằng nhị. Sư phụ, chẳng lẽ ý của người là tên húy của tổ sư gia có một chữ Hằng? Chuyện này rất ít người biết đến. Ta cũng là từng nghe sư tôn ta nhắc đến. Vậy nên, người biết chuyện này e rằng đã sớm qua đời nhiều năm rồi. Vậy nên ngươi cho rằng An công tử, hắn là Hồng Quân lão tổ truyền thế sao? Hắn chỉ là một thanh niên. Ngươi nói như vậy e rằng có hơi quá vội vàng rồi. Cũng không chỉ có như vậy. Hắn không chỉ biết tên húy của tổ sư gia, thậm chí có thể khiến Thư Tiên Thằng nhận chủ. Hơn nữa, vừa nãy các ngươi đều đã nhìn thấy rồi. Hắn có thể khiến tượng tổ sư gia cúi đầu. Sư phụ, điều này không thể nào. Con không tin. An Giật Thanh là một phế vật. Hắn làm sao có thể? Hắn làm sao có thể là Hồng Quân lão tổ chứ? Đúng vậy, cha nhất định phải đề cao hắn như vậy sao? Hơn nữa, những sự trùng hợp này cũng không chứng minh được điều gì. Và lại, hắn rõ ràng rất yếu. Trên người hắn, con không nhìn thấy một chút linh lực nào. Nhưng công kích của chúng ta đối với hắn từ đầu đến cuối đều không có tác dụng. Chẳng lẽ các ngươi cho rằng đây cũng là trùng hợp sao? Thánh nhân giáng thế thì ắt phải có hủy thiên diệt địa, sinh linh đồ thán, đại kiếp nạn. Trưởng môn, ngài nói hắn là Hồng Quân lão tổ truyền thế, nhưng giờ đây thiên hạ thái bình, bách tính an cư lạc nghiệp, bốn bể ca múa tưng bừng. Đây rõ ràng là một cảnh giới cường thịnh. Ngài nói hắn là Hồng Quân lão tổ truyền thế, điều này cũng không có bất kỳ điểm báo nào. Rất vô lý. Sự hòa bình hiện tại chẳng qua chỉ là... Thôi bỏ đi, An Giật Thanh. Ngươi thật sự không biết gì sao? Ta thật sự không biết mà. Nếu ta mà biết thì ta đâu cần phải trốn đông trốn tây, trốn tránh sự truy sát của các ngươi làm gì, đúng không? Vậy thì vừa nãy ngươi có thật sự nghe thấy tổ sư gia gọi ngươi không? Khoan đã. Những suy đoán của chư vị về An công tử, chuyện này tạm thời đừng nhắc đến. Lần này ta đến Cửu Trọng Môn chính là để tìm phu quân. An công tử là phu quân đã bái đường của ta. Ta phải đưa hắn về hoàn thành hôn lễ. Các vị cứ tự nhiên. Cái đó, cô nương, hay là cô nương suy nghĩ lại một chút đi. Ta thật sự... Hắn không thể đi cùng cô. Cô lại muốn gì nữa? Ta là muốn đưa An công tử về thành hôn. Nam cung cô nương, cô lại vì sao cứ nhất định phải giữ hắn lại? Chẳng lẽ cô cũng có ý với An công tử sao? Ai có ý với hắn chứ? Ta với hắn có thù sâu như biển máu. Ta há có thể để hắn sống sót rời khỏi Cửu Trọng Môn này sao? Sư tỷ nói đúng. Vẫn là nên giữ tên phản đồ này lại, giam giữ ở Cửu Trọng Môn, rồi tra hỏi kỹ lưỡng mới phải. Đặc biệt là một phế vật trời sinh như hắn, lấy đâu ra nhiều năng lực không rõ lai lịch như vậy? Mau bắt An Giật Thành lại cho ta. Những chuyện khác đợi sau này rồi xử lý. Vâng.
Đắc tội rồi, ta tuyệt đối không cho phép các ngươi trước mặt ta đưa phu quân của ta đi. Hôm nay, An công tử, ta nhất định phải đưa đi. Ta không đồng ý, An Giật Thành, ngươi không thể đi cùng cô ta. Thôi được rồi, các ngươi có thể đừng cãi nhau nữa không? Tránh ra. An công tử, người của Cửu Trọng môn có địch ý rất sâu với huynh. Huynh đi theo ta mới là an toàn nhất. Trương tiểu thư, người này là đệ tử của Cửu Trọng môn chúng ta. Nếu nói đến xử lý thì cũng là Cửu Trọng môn chúng ta xử lý. Cô bao che cho hắn như vậy, chẳng lẽ là muốn đối đầu với Cửu Trọng môn chúng ta sao? Các ngươi sao có thể như vậy? Trương tiểu thư, ta muốn ở lại Cửu Trọng môn. Tại sao? An công tử, huynh rõ ràng biết đi theo ta mới là lựa chọn tốt nhất. Người của Cửu Trọng môn ai cũng coi thường huynh, ai nấy đều hận không thể lấy mạng huynh ngay tại chỗ. Huynh đi theo ta há lại đối xử tệ với huynh sao? Mặc dù Cửu Trọng môn muốn là mạng của ta, nhưng cô nương, cái cô muốn là nửa đời sau của ta. Ở lại Cửu Trọng môn chưa chắc đã mất mạng, nhưng đi theo cô nương chắc chắn sẽ làm rể ở rể cả đời. Trương cô nương, cảm ơn ý tốt của cô nương, nhưng ta cũng phải tìm hiểu rõ ta là ai. Nếu ta thật sự là người mà trưởng môn đã nói, Hồng Quân lão tổ chuyển thế, ta cũng phải gánh vác trách nhiệm chứ. Công tử, huynh thật sự không muốn đi cùng ta sao? Xin lỗi, Trương cô nương, ta vô tài vô đức, có thể kết duyên cùng cô nương. Thật sự là ta có chút trèo cao rồi. Hơn nữa, hắn là oan gia kiếp trước của ta, là kẻ thù kiếp này của ta. Ta còn chưa báo thù rửa hận mà. Cô nương cũng thấy rồi đó. Chuyện là như vậy đó. Cho nên, được rồi, nếu công tử đã có suy nghĩ của riêng mình, tâm ý đã quyết, ta cũng không tiện nói thêm gì nữa. Cũng không còn sớm nữa. Cô nương vẫn nên xuống núi về nhà sớm đi. Đa tạ tấm lòng của cô nương, cũng rất xin lỗi vì đã phụ lòng tốt của cô nương. Công tử, ta còn chưa nói xong mà. Ta đã bái đường với công tử rồi. Vậy thì chúng ta là vợ chồng chính thức rồi. Công tử đi đâu, ta sẽ đi đó. Ta muốn ở lại Cửu Trọng môn cùng công tử. Trương tiểu thư, cô vẫn nên về nhà đi. Cô là đại tiểu thư của Trương gia, thân thể yếu ớt quý giá, sao có thể ở cùng ta trong nhà kho được chứ? Công tử, chúng ta đã thành thân rồi. Vậy công tử chính là phu quân của ta. Phu quân đi đâu, ta sẽ đi đó. Công tử không phải lại muốn bỏ rơi ta mà chạy trốn đó chứ? Không, ta không có ý đó. Ta chỉ là không muốn cô phải chịu khổ cùng ta. Công tử, ta không sợ khổ, cũng không sợ bị thương. Ta chỉ sợ công tử lại bỏ rơi ta một mình. Không phải. Cô nương, hai chúng ta gặp nhau tình cờ. Ta đã cứu cô cũng đã cứu ta, hà cớ gì cô lại cố chấp vì ta như vậy? Hơn nữa, với tình trạng hiện tại của ta, linh căn hoàn toàn không có, con đường tu luyện đứt đoạn, gia đình tan nát, người thân ly tán, ta căn bản không xứng với cô mà. Không, An công tử, thật ra ta đã mê luyến công tử là vì ta cảm thấy công tử là một cao thủ ẩn mình, không lộ tài năng, rất giống đại anh hùng trong những cuốn truyện mà ta hằng mong ước. Ban đầu ta muốn giữ công tử lại, công tử cũng biết đó, là vì ta là con gái độc nhất của Trương gia. Trong thời đại này, phụ nữ sống vốn đã không dễ dàng, huống chi ta lại là một cô gái mồ côi. Ta muốn giữ công tử lại Trương gia, thay ta ổn định cục diện. Vậy bây giờ, lại vì sao? Bây giờ, thật ra, ta đã yêu công tử rồi. Công tử đi đâu, ta sẽ đi đó. Cô nương, An tiên sinh có ở đây không? Trưởng môn, có chuyện gì sao? Ta có một chuyện muốn nói riêng với An tiên sinh. Không biết bây giờ có tiện không?
Tiện, trưởng môn, ngài cứ ngồi trước. Được. Nếu công tử còn có việc quan trọng, vậy ta sẽ không làm phiền nữa. Ta xin phép ra ngoài trước. Ngồi đi. Trưởng môn lần này đến đây, có chuyện gì sao? Bất kể các vị ở Cửu Trọng môn nhìn nhận An tiên sinh thế nào, nhưng ta vẫn luôn cảm thấy An tiên sinh chính là Hồng Quân lão tổ truyền thế. Trưởng môn, những điều ngài vừa nói ta đều đã biết rồi. Nhưng giống như tiểu thư nhà ngài đã nói, không có bằng chứng trực tiếp nào có thể chứng minh ta là Hồng Quân lão tổ truyền thế cả. Chuyện này không vội. Lần này ta đến đây là đặc biệt đến để xin lỗi ngài. Tiểu Hàn tính tình khá nóng nảy, ta làm cha cũng không quản được. Những người ở Cửu Trọng môn, những năm gần đây Cửu Trọng môn của ta công việc bận rộn. Ta làm trưởng môn bị việc vặt vãnh quấn thân, mãi không thể sắp xếp được thời gian, cũng không có cơ hội chỉnh đốn Cửu Trọng môn. Đến nỗi những trưởng lão đó cũng không xem ta ra gì nữa. Tính cách của tiểu thư nhà ngài tuy nói là khiến người ta đau đầu, nhưng may mắn là thẳng thắn, ta sẽ không vì những chuyện này mà để bụng. Nhưng trưởng môn, ngài đến đây có phải có chuyện gì khác xảy ra không? Quả nhiên không gì có thể qua mắt được An tiên sinh. An tiên sinh quả là có tuệ nhãn như đuốc. Trưởng môn, có lời gì cứ nói thẳng. Chỉ cần ta có thể giúp được, nhất định sẽ không từ chối. An tiên sinh quả là thánh nhân. Cửu Trọng môn của ta trên dưới đối xử với ngài như vậy, An tiên sinh không những không chấp hiềm khích cũ mà còn không oán trách. Tiểu lão đây thật sự là không còn mặt mũi nào nữa. Không có gì, trưởng môn, rốt cuộc đã xảy ra chuyện gì? Ta một lòng tin rằng An tiên sinh chính là Hồng Quân lão tổ truyền thế. Sở dĩ ta nghĩ như vậy là vì những ngày gần đây quả thật có một thiên tượng. Nếu cứ mặc kệ, chỉ e rằng bách tính thiên hạ sẽ lầm than, tai họa sẽ nảy sinh. Hồng Quân lão tổ pháp lực thông thiên, có thể tính toán chính xác, giỏi tướng thuật. Mặc dù ngài ấy đã không còn trấn giữ Cửu Trọng môn, nhưng trước khi ngài ấy phi thăng đã dự tính rằng mấy trăm năm sau, chính là bây giờ, sẽ có một kiếp nạn lớn. Những chuyện này là tổ sư gia truyền lại cho trưởng môn sao? Đúng vậy, tổ sư gia đã dặn dò kỹ lưỡng, nhất định phải truyền lại những thiên cơ mà Hồng Quân lão tổ đã nhìn thấu cho trưởng môn đời sau. Đời đời giữ gìn bí mật này. Cho nên hiện tại cũng chỉ có một mình ta có thể hiểu được đôi chút. Vậy nên trưởng môn tin rằng ta là Hồng Quân lão tổ truyền thế, có thể cứu vớt chúng sinh, mới kể chuyện này cho ta nghe. Không chỉ vậy, Hồng Quân lão tổ trước khi phi thăng đã đặc biệt để lại một câu nói cho tổ sư gia, yêu cầu các đời trưởng môn truyền miệng cho nhau, nói rằng đợi đến thời khắc mấu chốt, ngài ấy sẽ tự mình trở về cứu vớt bách tính thiên hạ. Cho nên trưởng môn đã xác định là ta, nên mới xuất hiện ở đây, đến tìm ta đúng không? Những biểu hiện trước đây, Thư Tiên Thằng nhận chủ, ngay cả tượng tổ sư gia cũng. Những sự trùng hợp này lại cùng tụ lại một chỗ, khiến ta không thể không nghi ngờ ngài chính là Hồng Quân lão tổ truyền thế. Bởi vì ngoài điều này ra, ta thực sự không thể nghĩ ra một lời giải thích hợp lý nào khác. Mặc dù chuyện này vô cùng trọng đại, liên quan đến sự an nguy của bách tính thiên hạ, nhưng ta vẫn muốn nói. Xin lỗi, trưởng môn, ta không thể giúp gì cho ngài. An công tử, tại sao cậu lại như vậy? Chẳng lẽ cậu thật sự nhẫn tâm bỏ mặc bách tính thiên hạ sao? Thật ra ta cũng rất muốn giúp ngài, nhưng ta dường như không có khả năng này.
Nếu như trưởng môn nói ta thật sự là Hồng Quân lão tổ chuyển thế, làm sao khi ta đối mặt với các vị lại phải trốn đông trốn tây, ôm đầu chạy trốn như vậy chứ? Xin lỗi, An công tử. Thực sự rất xin lỗi. Ta dường như có thể chống lại mọi đòn tấn công của các vị. Ta cũng có thể cảm nhận được trong cơ thể mình có một luồng sức mạnh vô cùng lớn. Nhưng ta không biết cách vận dụng luồng sức mạnh này. An công tử, đây không phải là vấn đề khó giải quyết. Ta nhớ rằng trước khi Hồng Quân lão tổ phi thăng, ngài đã để lại bách mạnh hồn đăng của mình ở Cửu Trọng Môn. Hồn đăng? Đó là thứ gì vậy? Ai cũng biết, bất kể là người thường hay tu sĩ, đều có tam hồn thất phách. Trong hồn đăng đó chính là một hồn phách mà Hồng Quân lão tổ đã để lại cho bách tính thiên hạ. Hồn phách của Hồng Quân lão tổ sao? Đúng vậy, nếu cậu thật sự là Hồng Quân lão tổ chuyển thế, ngay khoảnh khắc cậu chạm vào hồn đăng, linh hồn sẽ trở về đúng vị trí. Hơn nữa, nếu ta không đoán sai, hiện tại ký ức của cậu đang bị thiếu sót, không thể sử dụng sức mạnh của mình, chính là vì thiếu đi một hồn này. Vậy thì vẫn xin làm phiền trưởng môn, nếu ta thật sự là Hồng Quân lão tổ chuyển thế, thì việc trưởng môn đã giao phó, ta cũng có trách nhiệm, nhất định không thể từ chối. Mọi chuyện trước đây đều là sự sai sót của Cửu Trọng Môn chúng ta. Sau này ta nhất định sẽ cống hiến hết mình vì cậu, chuộc lại lỗi lầm. An công tử hãy nghỉ ngơi vài ngày, để ta đến Trấn Hồn Điện lấy hồn đăng. Trấn Hồn Điện có rất nhiều cơ quan và cạm bẫy, ta có lẽ cần 3 ngày mới có thể ra ngoài. Trong thời gian này, xin cậu hãy kiên nhẫn chờ đợi. Trưởng môn, vất vả rồi. An Giật Thành. Đại tiểu thư, cô đến đây có chuyện gì sao? Cửu Trọng Môn này là nơi của bổn tiểu thư đây. Ta không có việc gì thì không thể đến đây dạo chơi sao? Cô hiểu lầm rồi, ta nào dám có ý đó chứ. Ta chỉ nghĩ nơi này của ta hơi tồi tàn một chút. Đại tiểu thư sao có thể ở đây được chứ? Phải không? Xem như người tự biết mình. Bây giờ ngươi là tù nhân của ta đấy. Vậy nếu đại tiểu thư không chê căn phòng cũ kỹ này của ta, xin mời vào ngồi. Còn không mau dẫn đường. Họ lại sắp xếp cho ngươi một nơi tồi tàn như vậy sao? Cô đã nói ta là tù nhân của Cửu Trọng Môn rồi. Chẳng lẽ ta còn có thể ở Hoàng Cung sao? May mà đây là phòng củi, chứ không phải nhà lao. Ta không có ý đó. Ta là nói sao ngươi không đi ở thủy lao ấy. Đã làm nhiều chuyện thương thiên hại lý như vậy, còn để ngươi ở phòng củi, thật là quá dễ dãi cho ngươi. Ta nói này, đại tiểu thư, rốt cuộc ta đã làm chuyện thương thiên hại lý gì chứ? Cô lại hận ta đến vậy sao? Gia đình ngươi đã lấy mạng vị hôn phu của ta, chẳng lẽ ta không nên hận ngươi sao? Cô tự mình cũng đã nói rồi, đó là người nhà của ta. Lúc đó ta còn nhỏ, không phải ý muốn của ta. Hơn nữa, cô thật sự yêu vị hôn phu của mình đến vậy sao? Đương nhiên rồi. Từ khi ta còn nhỏ, nương thân ta đã nói với ta, đợi ta lớn lên phải gả cho người đó làm tân nương. Ta đã vì ngày đó mà nỗ lực tu luyện. Nhưng đột nhiên có một ngày, người đó đã mất mạng rồi. Bao nhiêu năm nỗ lực của ta đều đổ sông đổ biển, ta làm sao có thể không hận ngươi chứ? Đúng vậy, nếu không phải vì ngươi, ta làm sao có thể bị người ta chế giễu. Ta còn chưa xuất giá đã phải thủ tiết. Tất cả những điều này đều là do An Giật Thành ngươi ban cho. Vị Nam Cung đại tiểu thư này hình như không ổn lắm. Đại tiểu thư, đừng kích động, ta muốn lấy mạng ngươi, báo thù rửa hận. Mỗi chiêu của cô ta đều ra tay tàn độc, nhưng hành động lại không có quy củ, hoàn toàn không giống một tu sĩ có khả năng tự chủ xuất sắc, ngược lại giống như một kẻ điên. Nam Cung đại tiểu thư, cô đừng kích động. Kích động dễ làm sai lắm đấy. Gia đình ta đã diệt vị hôn phu yêu mạnh của cô. Ta đây chẳng phải đã đến Cửu Trọng Môn làm trâu làm ngựa cho cô rồi sao? Kích động.
Ngươi nghĩ nhiều rồi, ta chỉ muốn mạng của ngươi thôi. Đừng mà, cô sẽ bị ta làm bị thương đó. Sao cô không chịu nhớ gì cả vậy hả? Không đau. Nam Cung đại tiểu thư. Nam Cung đại tiểu thư ơi, cô không sao chứ? Xong rồi. Sao lại làm đại tiểu thư này bị thương nữa rồi? Lần này tội lớn rồi. An công tử, các ngươi đang làm gì vậy? An công tử, huynh nói huynh và Nam Cung tiểu thư đang giao lưu tốt đẹp. Trong chớp mắt nàng ấy đột nhiên bộc phát sát khí, muốn lấy mạng huynh sao? Đúng vậy. Ta còn chưa hiểu rõ tình hình gì nữa. Một giây trước nàng ấy còn quan tâm ta, vì sao lại ở nơi tồi tàn như vậy? Giây sau đã trực tiếp cầm dao đến đâm ta. Chuyện này không đúng lắm. Ta xem như đã được chứng kiến rồi. Người ta nói lòng dạ phụ nữ như kim đáy biển, lật mặt còn nhanh hơn lật sách. Ta suýt chút nữa đã trở thành vong hồn dưới lưỡi dao của đại tiểu thư này rồi. Ta nghe công tử nói, vị Nam Cung đại tiểu thư này lại giống như bị tâm ma khống chế, nên đã nhập ma. Như vậy tính tình đột nhiên thay đổi lớn thì mới hợp lý chứ. Tính tình thay đổi lớn, nhập ma. Không lẽ cái tâm thần phân liệt này ở chỗ các người? Là nói như vậy sao? Công tử, huynh đang nói gì vậy? Tâm thần phân liệt là cái gì chứ? Không có gì. Vậy Nam Cung đại tiểu thư thế nào rồi? Bị thương có nghiêm trọng không? Nàng ấy chắc là sẽ sớm tỉnh lại thôi. Chỉ là vết thương cũ lại chồng thêm vết thương mới, e rằng 2 ngày này không thể xuống đất đi lại được rồi. Vị đại tiểu thư này đối với chuyện muốn lấy mạng ta quả thật là cố chấp. Sao ta lại ở đây? Các ngươi, đây là... Cô không nhớ vừa rồi đã xảy ra chuyện gì sao? Ta chỉ nhớ là ta đến căn phòng này làm khách. Kết quả không biết vì sao trong lòng bỗng nhiên nổi giận vô cớ. Sau đó ta liền mất đi ý thức. Khi ta tỉnh lại thì đã ở đây rồi. Nam Cung đại tiểu thư, ta thấy tình huống của ngươi e rằng là tâm ma quấy phá, cho nên ngươi đã nhập ma rồi. Nhập ma? Làm sao có thể chứ? Ta từ nhỏ tâm tính kiên cường, tuyệt đối không phải người thường có thể sánh bằng. Ta lại là con gái độc nhất của phụ thân ta, là người kế nhiệm của Cửu Trọng Môn, làm sao có thể nhập ma được chứ? Hơn nữa, ta nhiều năm như vậy, thậm chí ngay cả tâm ma cũng không có. Chuyện này làm sao có thể chứ? Không có tâm ma thì làm sao có thể đột nhiên nhập ma được? Trừ phi là vừa rồi, trong vòng mấy khắc đồng hồ, ngươi đã nảy sinh tâm ma, bị tâm ma khống chế. Như vậy mới nói thông được. Mặc dù ta quả thật không có tâm ma, nhưng ta cũng luôn cảm thấy chuyện này có điều kỳ lạ. Vừa rồi không biết làm sao, tâm trạng của ta đột nhiên trở nên vô cùng kích động. Sau đó ta không khống chế được cơ thể của chính mình, cứ cảm thấy chuyện này khắp nơi đều lộ ra vẻ quỷ dị. Tâm ma này cũng không phải là lời nguyền. Không ai có thể khiến tu sĩ tự nhiên sinh ra tâm ma. Chuyện này vẫn cần phải để tâm nhiều hơn một chút. Chẳng lẽ... Huynh cười cái gì vậy? Không có gì. Chỉ là vừa nghĩ đến ý định ban đầu của đại tiểu thư, thật ra không phải là muốn lấy mạng ta. Ta liền cảm thấy khá vui vẻ. Ai nói không muốn lấy mạng huynh chứ? Ta nói cho huynh biết nhé, lấy mạng huynh chính là ý định ban đầu của ta. Được rồi, đại tiểu thư, mau chóng nghỉ ngơi một lát đi. Huynh không trách ta sao? Không trách. Vì sao chứ? Ta đã mấy lần muốn lấy mạng huynh rồi. Đại tiểu thư, mặc dù cô vẫn luôn tính toán làm sao để lấy mạng ta, báo thù cho vị hôn phu của cô, nhưng cô chưa từng thành công một lần nào. Ngược lại còn khiến bản thân bị nhiều vết thương như vậy. Ta còn có lý do gì để trách cô chứ? Cô đói rồi sao? Nơi này hẻo lánh như vậy, cũng không có gì để ăn. Ta đều tự mình làm. Hay là cô muốn ăn gì, ta đi làm cho cô một ít. Ta tu tiên, làm sao có thể đói được chứ? Ta chỉ là... Ta cũng hơi đói rồi. Ăn mì hành tây nhé. Ta đã nói cho người biết rồi. Ta không cần, ta... Được rồi, cứ quyết định vậy đi. Ăn đi chứ.
Sao cô không ăn? Lát nữa nguội rồi sẽ không ngon đâu. Ngon. Đương nhiên rồi, ta không khoác lác với cô đâu. Tay nghề của ta có thể sánh ngang với đầu bếp 5 sao đó. Nhưng tại sao huynh lại làm cái này cho ta? Ta đến để lấy mạng huynh mà. Muốn lấy mạng ta thì cô phải ăn no rồi hãy lấy mạng ta chứ. Mau ăn đi, lát nữa cô ăn xong rồi ta sẽ bôi thuốc cho cô. Nhưng không được cử động lung tung đâu đấy. Đau. Xin lỗi. Xem ta này, không biết nặng nhẹ gì cả, ta sẽ nhẹ tay hơn. Tại sao vậy? Huynh rõ ràng biết ta muốn lấy mạng huynh. Tại sao huynh vẫn đối xử tốt với ta như vậy? Đây có phải lại là thủ đoạn của huynh không? Để ta mềm lòng rồi từ bỏ báo thù. Phải, vậy thì cô hãy thương hại ta đi. Cô xem, cô tự làm mình bị thương rồi, ta còn phải hầu hạ cô nữa, ta dễ dàng lắm sao? Huynh hoàn toàn có thể ném ta ra ngoài, để ta tự sinh tự diệt. Không cần quản ta là được mà. Thôi được rồi, ta coi như đã hiểu. Vật cứng rắn nhất trên thế gian này là gì rồi? Vật cứng rắn nhất là gì vậy? Ngoài thần khí kim trung cháo ra thì chính là cái miệng của Nam Cung đại tiểu thư cô đó. Ta lấy mạng huynh. Được rồi, con gái ngày nào cũng đánh đánh sát sát thì ra thể thống gì? Huống hộ cô có thật sự yêu sâu đậm vị hôn phu đó của cô không? Đương nhiên rồi, hắn là vị hôn phu của ta mà. Ta không che chở hắn thì ai che chở hắn đây? Tuy chưa từng gặp hắn bao giờ, nhưng hắn lại đột ngột mất mạng như vậy. Đây rõ ràng là sự khiêu khích đối với bổn tiểu thư. Ta không thể nuốt trôi cục tức này được. Không ngờ Nam Cung đại tiểu thư cô lại đáng yêu đến thế. Khoan đã, đại tiểu thư. Ta nói này, cô như vậy làm sao mà gả đi được chứ? Gả chồng thì có liên quan gì đến ta? Ta bây giờ đang phải thủ tiết rồi. Cổ hủ, Phong Kiến và Cổ hủ. Phong Kiến, ta nói này, cô là con gái, sao cứ học mấy cái hủ tục phong kiến này vậy? Chỉ cần hai người các cô yêu thích lẫn nhau, cho dù là 100 lần, 1000 lần, cũng không thành vấn đề gì cả. Yêu thích lẫn nhau. Đúng rồi, ta đột nhiên tỉnh dậy là vì nghe thấy động tĩnh lạ. Bên trong Cửu Trọng Môn hình như không ổn lắm. Không ổn lắm sao? Đã xảy ra chuyện gì vậy? An công tử, Nam Cung tiểu thư, đại sự không ổn rồi. Đừng vội, cô nói từ từ thôi. Hơn nửa số đệ tử của Cửu Trọng Môn đều đã bị tâm ma khống chế. Ngay cả mấy vị trưởng lão cũng không ngoại lệ. Bọn họ bây giờ đều trở nên khát máu, nhập ma. Cả tông môn đều hỗn loạn cả rồi. Sao lại vậy? Cha ta đâu? Cha ta không khống chế được cục diện sao? Nam Cung trưởng môn cũng không rõ tung tích. Hơn nữa, nhiều người cùng lúc nhập ma như vậy, tuyệt đối không phải trùng hợp, cũng không phải sức người có thể làm được. E rằng phong ấn của ma hoàng đã lung lay, ma khí tràn lan mới khiến nhiều người đều ma hoàng giáng thế. Cửu Trọng Môn là thủ lĩnh của danh môn chính phái cũng đã thành ra như vậy rồi. Bên ngoài chắc chắn là phong ba bão táp, sinh linh lầm than. Sao lại thế này? Mất mạng đi, tất cả hãy mất mạng đi. Chuyện này là sao? Sư tỷ, chẳng phải tỷ ghét An Giật Thành Nhất sao? Tại sao tỷ vẫn còn ở bên hắn? Nếu tỷ không muốn ở bên ta, vậy thì ta thả hủy diệt tỷ, hủy diệt Cửu Trọng Môn. Mất mạng đi, tất cả hãy mất mạng đi. Trương Vô Yên, hắn cũng nhập ma rồi. Chu Hoài Dân, ngươi hết lần này đến lần khác cướp công của ta. Ai mà chẳng biết ngươi luôn muốn làm chức trưởng môn. Dựa vào cái gì mà trưởng môn luôn coi trọng ngươi? Ôn Nhan Hồng, ngươi chẳng qua chỉ là một kẻ thất phu mà thôi. Vị trí trưởng môn sẽ thuộc về ai? Chúng ta vốn dĩ đã rõ rồi mà, phải không? Điên rồi, tất cả đều phát điên rồi. Cha ta đâu rồi? Cha ta ở đâu? Ông ấy đã đến Trấn Hồn Điện rồi, nhưng tính toán thời gian thì cũng nên trở về rồi. An công tử,
Ta đã hiểu rõ đại khái sự việc rồi. Đưa cái này cho ngươi. Những việc còn lại giao cho ngươi. Hồng Quân lão tổ. Hồng Quân lão tổ dáng thế rồi. Thần thông như thế này, ngoài Hồng Quân lão tổ ra thì còn ai nữa chứ? Ta chính là Hồng Quân. Mấy trăm năm trước, khi ta phi thăng, đã tính ra hôm nay thiên hạ sẽ có đại kiếp. Từ bỏ phi thăng, xuyên qua đại thiên thế giới, đến một thế giới nhỏ khác ẩn mình, chờ đợi kiếp nạn này. An Giật Thành, ta chính là ngươi. Ngươi là ta. Vậy ta là ai? Ta là ngươi của quá khứ. Ngươi là ta của hiện tại. Hiện giờ ma hoàng giáng thế, chỉ có ngươi mới có thể ngăn cản hắn, cứu vớt chúng sinh. Đi đi. Chúng sinh thiên hạ cần ngươi. Cứu vớt chúng sinh. Cứu vớt chúng sinh. An Giật Thành ta là Hồng Quân lão tổ của ngày xưa. Cung nghênh Hồng Quân lão tổ. Cửu Trọng Môn luôn sẵn sàng nghe theo lời Hồng Quân lão tổ. Hồng Quân lão tổ vạn tuế. Hiện giờ ma khí của Cửu Trọng Môn đã được thanh trừ rồi. Các ngươi phái người đi cứu chữa bách tính gần Cửu Trọng Môn đi. Ta chuẩn bị rời đi đây. Hồng Quân lão tổ, xin hãy bảo trọng. Xin Hồng Quân lão tổ hãy bảo trọng. Chư vị, hẹn ngày gặp lại. Các cô. Công tử, ngài đi đâu, ta sẽ đi theo ngài đến đó. Vậy còn cô? Ta cho phép huynh làm vị hôn phu của ta. Đương nhiên, cũng sẽ cùng huynh đi cứu vớt chúng sinh.